Khu vườn Lẽ Thật xin chào các bạn. Một ngày mới tốt lành. Sáng hôm nay mình chia sẻ với các bạn về phần 4. Đó là sự thiếu hiểu biết về nắng. Khi chúng ta làm nông nghiệp vườn rừng đó thì đôi lúc chúng ta để ý về cây giống nhiều, để ý về việc cắt tỉa nhiều, để ý về những cái loại cây phù hợp cho cái đất của chúng ta trồng, hoặc là chúng ta để ý về những việc khác, rất là nhiều việc để cho chúng ta để ý. Và đôi lúc chúng ta thấy chúng ta xem nắng mưa gió, chúng ta không có quan tâm nó đúng mức, và như vậy nó đôi lúc làm cho ảnh hưởng đến cái việc chúng ta trồng trọt. Và khi chúng ta không có hiểu biết chính xác đó, chúng ta không xây dựng khu vườn chính xác theo cái thời tiết và theo tự nhiên, thì chúng ta nhận lại cái kết quả nó không có được như chúng ta mong đợi, và đôi lúc là chúng ta gặp luôn cả cái thiệt hại nữa, và điều đó dẫn đến làm cho chúng ta nản lòng. Và sáng hôm nay mình chia sẻ với các bạn về thiếu hiểu biết về nắng. Chúng ta nghe điều này có vẻ khá lạ ha, nhưng mà sáng hôm nay mình sẽ chia sẻ và các bạn sẽ nhận ra là lâu nay mình quan tâm về nắng chưa có đúng mức, chưa có phù hợp, chưa có đúng mức. Và các bạn sẽ về sau các bạn sẽ quan tâm về nắng một cách chính xác hơn, và các bạn sẽ nhìn thấy cái sự phát triển của khu vườn các bạn tốt hơn. Mình chia sẻ ngay bây giờ đây. Thì các bạn biết rằng khi chúng ta mua một khu vườn, chúng ta phải quan tâm cái hướng của nó. Cái hướng có nghĩa là cái hướng nắng, hướng gió, và cái thời tiết ở nơi đó, có nghĩa là mưa nhiều hay mưa ít. Và khi chúng ta xây dựng một cái khu vườn thì chúng ta phải quan tâm đến mưa và gió nhiều hơn. Vì đơn giản nắng nó không có quá phức tạp để chúng ta nhận biết, nhưng nếu như chúng ta phải nhận biết nó một cách chi tiết trên cái khu vườn của chúng ta. Cách nắng hành động, cách nắng di chuyển trong khu vườn của chúng ta, và thời gian mà nắng tồn tại trong khu vườn của chúng ta mỗi ngày, thời gian nó kết thúc, và mỗi mùa thì thời gian nó sẽ như thế nào. Và khu vườn của chúng ta nhận lấy ánh nắng buổi sáng như thế nào và buổi chiều ra làm sao. Và mỗi mùa hướng nắng đó nó sẽ di chuyển là tâm như thế nào, từ đông qua tây ra làm sao. Và chúng ta cần phải để ý, thì khi đó chúng ta sẽ xây dựng khu vườn thật là chính xác. Mình ví dụ cho các bạn. Thường khi các bạn xây dựng khu vườn rừng đó, khi xây dựng khu vườn rừng, các bạn nhớ rằng khi nắng buổi sáng, mặt trời lên từ hướng đông, thì nó sẽ di chuyển đến giữa trưa, và buổi chiều nó sẽ qua hướng tây. Nó di chuyển lên ở giữa và buổi chiều nó sẽ qua hướng tây. Và chúng ta ít để ý đó là nắng buổi sáng thường nó nhẹ hơn nắng buổi chiều. Thế khi chúng ta xây dựng khu vườn đó, chúng ta lại xây dựng cái nắng buổi chiều á, chúng ta lại trồng cây trong cả khu vườn là mọi cây chúng ta đều trồng như nhau cả. Chúng ta nghĩ cả một khu vườn thì chúng ta trồng giống nhau cả. Và như vậy có những cái cây á, mà nó không có chịu nắng tốt á, chúng ta lại trồng về cái hướng tây, là cái hướng mà nó sẽ bị chịu nắng rất là nhiều vào buổi chiều.
và như vậy cái cây đó nó sẽ khó khăn trong cái việc phát triển. Khi chúng ta trồng mà nếu như đất của chúng ta có vùng đồi và có vùng cao và vùng thấp, thì tất nhiên vùng cao chúng ta sẽ phải trồng những cái cây chịu nắng rồi, để nó cũng làm vừa nó có thể chịu được, và nó cũng tương lai nó cũng là tàn tán để che mát hỗ trợ cho cái khu vườn. Nhưng song song đó thì cái phần ở dưới chúng ta vẫn phải trồng những cái cây mà nó ít chịu nắng tốt hơn ở bên hướng đông, hướng mặt trời mọc đó, và những cái cây chịu nắng tốt hơn ở bên hướng tây. Khi buổi sáng lên, chúng ta biết khi đêm đến thì trời nó mát, rồi có những lúc là sương xuống, và khi mùa mưa đến thì mưa nó thường cũng nó thường có buổi mưa thường một chút buổi sáng và buổi chiều tối thường thì hay có mưa và buổi sáng. Còn buổi trưa thì thường có, nếu như đến mùa mưa thì buổi trưa thường có một cơn mưa nhẹ. Nhưng chúng ta nói về mùa nắng thì chỉ có buổi tối là trời mát, và thường sáng thì buổi tối thì trời mát, và sáng thì nếu như có thì là có sương, và nhiệt độ từ ban đêm cả một đêm nó trải qua trong sương trong mát, cây được hồi phục tỉnh táo, và qua buổi sáng có những sáng nó có sương nữa thì cây nó lại nhận được thêm nước, và khi ánh nắng mặt trời lên thì nó không có bị nóng và nó còn sót lại sương. Từ đêm cây cũng khỏe, sót lại sương cây nó tỉnh táo, thì lại nắng buổi sáng lại nhẹ hơn và phải xua tan đi cái sương, và đấng tạo hóa đã tạo nên buổi sáng nắng nó sẽ từ hướng đông và nó sẽ chiếu, nó sẽ di chuyển khi mặt trời xoay, khi trái đất xoay vòng quanh mặt trời, thì cái sự di chuyển đó nó sẽ khiến cho cái mặt trời nó mọc từ bên hướng đông và ló dạng lên và di chuyển qua bên hướng tây. Thì sau một đêm chúng ta ở trong bóng tối, trong mát mẻ, thì sáng mặt trời lên thì lúc đó sương nó còn ướt, và cả một đêm đất nó cũng được ướt nữa, nên khi nắng lên thì cái hơi nước nó sẽ bốc lên hoặc là nó sẽ tan ra, và nó còn lởn vởn trong khu vườn nữa, thì nắng nó không có gắt. Nhưng khi trưa nó lên đến 11 giờ và đặc biệt là 12 giờ là cái thời điểm mà nắng nhất trong ngày. Và chúng ta nghĩ rằng nhiệt độ lúc nào cũng giống như lúc nào, thì trưa nóng xong chiều nó lại mát, nhưng nó không phải như vậy. Trưa nó lên nó nóng, và từ 12 giờ đó nhiệt độ nó sẽ y như vậy, nó kéo dài cho đến 3 giờ. Nếu như mà mùa nắng và gặp mùa nắng nóng á, thì nó sẽ kéo dài từ 11 giờ cho đến nó bắt đầu nóng. Từ 11 giờ là đã rất nóng rồi, và nó kéo dài cho đến 4 giờ, 3 rưỡi hoặc là 4 giờ. Thì cái này nhiệt độ đó là nó cao, nó thậm chí là nó cao như là buổi trưa. Và cái cây đó nó phải bị gọi là bị phơi nắng hay là bị phơi khô từ trưa cho đến chiều, chứ nó không phải như chúng ta nghĩ rằng chỉ đến 12 giờ trưa thì nó sẽ nóng và sau đó thì nó sẽ hết nóng. Và chúng ta quên mất rằng thời gian nóng đỉnh điểm đó là từ 11, 12 giờ cho đến 4 giờ, 3 giờ cho đến 4 giờ trong những cái mùa mà rất là nóng, những cái mùa bị khô hạn đó các bạn. Mình muốn chia sẻ điều này để làm gì? Vì chúng ta biết khi cái mùa nắng đó thì lượng mưa nó đã ít rồi, mà cái lượng nắng nó lại càng nhiều hơn. Và như vậy khi nắng nó qua giữa trưa xong thì khi nó di chuyển 1-2 giờ qua hướng Tây, và nó sẽ còn nắng mãi cho đến 3-4 giờ. Và nếu như các bạn không quan tâm điều này, khi chúng ta không để ý điều này, chúng ta không có trồng cây ở bên hướng Tây nhiều hơn bên hướng Đông. Bên hướng Tây những cái cây chịu nắng tốt hơn bên hướng Đông, hoặc là những cái cây nhiều hơn và tàn tán cao hơn, để khi nắng nó qua bên hướng Tây
thì nó sẽ, mặt trời khi qua thì sẽ chiếu qua cái cây, nó có độ nghiêng rồi, và lúc đó những cái cây cao ở bên hướng Tây nó sẽ che nắng cho những cái cây ở bên hướng Đông. Và như vậy thì khi mùa nắng nó đến và những năm mà nắng nhiều thì điều đó chúng ta càng sẽ thấy được cái sự ích lợi của điều đó, cũng như là cái sự thiệt hại rất là rõ ràng khi chúng ta trồng cây mà không quan tâm về cái thời gian nắng một cách chính xác. Tất nhiên trong cả một khu vườn chúng ta cần phải trồng cây lên với nhiều tầng tán để chúng ta hỗ trợ cho nó có thể chăm sóc lẫn nhau và che nắng cho nhau. Nhưng khi nào bên hướng Tây cũng sẽ nóng hơn, và như vậy khi cây nó lớn rồi thì chúng ta không còn phải, khi cây nó lớn, nó cao, có nhiều tầng tán rồi thì lúc đó nó tương đối là như nhau và độ chênh lệch nó không có nhiều, vì cây nó đã lớn, nó đã mạnh khỏe, tán đã lớn và nhiều tầng tán và rễ nó đã đâm sâu xuống dưới đất. Nhưng khi chúng ta mới bắt đầu đó các bạn, mình muốn nói về những sai lầm mới bắt đầu khi làm vườn rừng, thì lúc đó tầng tán chúng ta chưa có, cây chúng ta còn nhỏ và thậm chí trồng bằng hạt. Và như vậy thì khi chúng ta trồng mùa mưa chúng ta thấy nó bình thường, nắng của mùa mưa thì nó cũng không có cao như nắng của mùa nóng. Đỉnh điểm của mùa nóng là từ tháng 2, 3, 4 hay là 1, 2, 3 tùy theo nơi. Và thậm chí là khi vào mùa mưa nhưng mà mới đầu mùa mưa thôi thì nhiệt độ cũng rất là cao. Và nếu như chúng ta trồng và chúng ta không quên mất để ý về cái việc là chúng ta sẽ phải ưu tiên trồng bên hướng Tây trước. Cái giải pháp đó là chúng ta sẽ trồng bên hướng Tây, quan tâm bên hướng Tây, đừng bao giờ để bị thiếu cây. Đừng bao giờ để bị thiếu cây các bạn. Trong vườn thì chúng ta phải trồng những cái cây để làm giàu sinh khối nè, những cây tiên phong nè. Chúng ta phải trồng những cây chuối ở khắp vườn để cho nó hỗ trợ khu vườn mát. Xin lỗi các bạn ha. Sáng này mấy con chim vườn mình nó yêu đời quá và nó làm ồn. Và các bạn phải trồng như vậy rồi, nhưng song song đó các bạn phải ưu tiên khi nào cũng quan tâm về hướng Tây nhiều hơn, và các bạn trồng cây ở bên hướng Tây khi nào cũng nhiều hơn ở bên hướng Đông khi mà các bạn mới bắt đầu xây dựng cái khu vườn. Nó vừa chắn gió, các bạn trồng ở bờ biên và cho nó cao lên, và song song đó các bạn cứ tính từ ở giữa vườn đổ đi, luôn luôn phải quan tâm từ giữa vườn trở qua hướng Tây là cây phải nhiều hơn. Khi các bạn bắt đầu đó thì cây phải nhiều hơn và phải quan tâm trồng trước nó và nhiều hơn, để khi mùa nắng đến 12 giờ nó như thế này và khi 1 giờ mặt trời sẽ qua như thế này thì bắt đầu đã có những cái cây che cho cái phần còn lại cái bên khu vườn của bạn bên hướng Đông một chút. Và nó không quá khắc nghiệt trong buổi trưa, và nó xuống 2-3 giờ thì lúc đó là rất là nóng, vì nó kéo dài từ 11-12 giờ trưa mà cho đến 2-3 giờ thì đất rất khô. Thì lúc đó mặt trời đã đi qua hướng này rồi, qua đến đây rồi, và cái cây ở đây nó sẽ che xa hơn cho khu vườn của bạn. Song song với những cái cây khác bạn trồng ở dưới bên hướng Đông nữa, hỗ trợ nữa, và những cái cây cao hơn để nó có thể che mát cái khoảng không rộng hơn ở bên hướng Đông. Và nó cũng những cái cây tiếp tục nối dài ở phía sau đó các bạn trồng kế phía sau, nó sẽ che nắng cho hướng Tây nhiều hơn. Và như vậy thì khi mùa khắc nghiệt đến, những cái cây bạn mới trồng còn nhỏ đó hoặc là trồng hạt đó, nó sẽ được hỗ trợ và nó sẽ không có bị thiệt hại cho cái khu vườn của bạn. Đó là cái cách bạn quan tâm đến nắng một cách phù hợp. Các bạn nhớ nha, vì nếu không đến khi mùa nắng đến các bạn nhìn cái khu vườn của bạn rất là thảm thương. Và nếu như các bạn nhìn thấy bây giờ ở trong hướng Tây của các bạn nó còn có trống không, ngay lập tức trong mùa mưa bổ sung vào, đặc biệt là cây chuối là nhanh trước, kiếm những cây chuối lớn thì tốt hơn. Những cây không có thì phải có những cây chuối nhỏ phân ra, nhưng nếu như có những cây chuối lớn hơn, cao hơn chút thì bạn trồng bây giờ thì qua mùa nắng nó đã cao lên đủ để có thể hỗ trợ cho khu vườn. Còn nếu như cây chuối thấp quá thì bạn trồng thì mùa nắng lên nó cũng chưa được cao bao nhiêu, nó vẫn đỡ hơn không, nó mát hơn cho đất bạn một chút, nhưng nó vẫn chưa đủ. Nếu bây giờ bạn có những cái cây chuối mà cao hơn một chút, cao khoảng 1,5 mét thì rất tốt, và các bạn trồng xuống thì qua mùa mưa nó sẽ cao lên được khoảng 7-8 mét hay 5-6 mét.
và như vậy nó sẽ hỗ trợ và trồng nhiều ở bên hướng Tây. Các bạn nhớ điều đó ha, trồng nhiều bên hướng Tây. Và các bạn nhớ khi làm vườn rừng thì phải quan tâm, đặc biệt là ưu tiên trồng quan tâm cây bên hướng Tây trước, và đừng để thiếu cây bên hướng Tây. Tất nhiên cả vườn chúng ta đều quan tâm như nhau, như bạn phải quan tâm để chăm sóc tốt hết cả khu vườn, nhưng nhớ là đừng bao giờ để thiếu cây bên hướng Tây, và quan tâm nó khi mới bắt đầu thì quan tâm nó nhiều hơn, vì nó sẽ là che mát cho khu vườn nè, cản gió cho khu vườn nè, và tránh thiệt hại của các bạn. Nên các bạn phải quan tâm nó nhiều hơn, vì đó là cái hướng mà nó sẽ chịu khắc nghiệt hơn trong buổi chiều nữa, để những cây trồng bên nó cũng có thể sống, và nó lại hỗ trợ cho cái cây bên hướng đông tốt hơn. Và khi mình chia sẻ điều này, nếu như bạn nào đã từng trải qua cái thương đau này, đó là chúng ta quan tâm gọi là đều cả khu vườn mà quên mất rằng hướng Tây là cái hướng mà chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn. Và chúng ta đã trải qua những khó khăn như vậy rồi, đó là cây nhỏ chúng ta trồng hạt lên thì mùa mưa ok, nhưng mà mùa nắng chết. Hoặc là cây ghép mà chúng ta mua mà còn nhỏ thì qua mùa nắng chắc chắn nó sẽ chết sạch hết các bạn. Nếu các bạn trồng thấp bằng nhau và không có quan tâm trồng, hay là vườn bạn không có cái cây hướng bên hướng Tây nhiều, hay là các bạn lỡ chặt hết cây bên hướng Tây rồi và không có để che nắng, thì mùa nắng đến là cây các bạn sẽ chết hết. Và những cái cây mà mùa mưa á, nó vừa ra lá non á, và kết thúc mùa mưa á, thì nó sẽ cháy hết. Và chúng ta biết khi nó cháy hết lá non rồi, nó cháy hết lá quang hợp rồi, thì cây nó không quang hợp được thì nó cũng sẽ rất yếu, và có những cây nó sẽ chết từ từ các bạn. Như vậy sáng hôm nay mình chia sẻ với các bạn về cái việc chúng ta phải quan tâm về hướng nắng. Nếu như chúng ta thiếu hiểu biết về cái vườn chúng ta không quan tâm cái hướng nắng và thời gian nắng bao lâu ở trong mùa nắng, bắt đầu như thế nào mỗi buổi sáng, và khi nào là nắng cao điểm, và ánh nắng đó nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái vùng nào, và vùng nào chúng ta chưa hỗ trợ được tốt, thì khi ánh nắng đến chúng ta sẽ thấy được sự khắc nghiệt, và chúng ta sẽ thấy được cái khu vực nào nó sẽ trống, nó còn thiếu hỗ trợ, cây chỗ nào yếu, và chúng ta nhìn hướng nắng, và sau đó chúng ta phải nhanh chóng trồng những cái cây phát triển thật là nhanh, thật là cao lên để nó hỗ trợ cho cái vùng đó. Và đó là hỗ trợ bên hướng Tây để cho nắng nó chiếu qua và nó có thể che. Còn nếu hỗ trợ trực tiếp là chúng ta trồng luôn cây chuối bên hướng ngay cái chỗ mà nó bị nóng đó các bạn, trồng thêm nhiều cây chuối ngay cái chỗ nó bị nóng đó, để cho nó bảo vệ cái khu vực đó trước, và chờ những cây hướng Tây lớn lên, và trồng những cái cây mà nó có phải phát triển thật là nhanh để che nắng. Ví dụ như cây tràm nè, cây mùn nè, đó là những cây mà phát triển thật là nhanh để có thể che nắng. Và sau này nó phát triển nhanh thì chúng ta cũng cắt tỉa sinh khói trả lại cho vườn, thì vườn có nhiều sinh khói, và để cho vi sinh vật có thể chuyển hóa thành phân, và vườn chúng ta có tầng sinh khói dày và có dưỡng chất nhiều để chăm sóc cho cây, sẵn sàng cho cây trong việc lớn lên không có thiếu dưỡng chất, và cho trái trong việc mang mà không thiếu dưỡng chất, để nó có đủ dưỡng chất để nó mang trái thật nhiều, thật khỏe, thật lớn. Như vậy mình chia sẻ với các bạn điều này, hy vọng các bạn yêu thích. Và nếu các bạn yêu thích, cho mình một like, một subscribe, một đăng ký kênh, và chia sẻ cho những người nào làm vườn rừng. Nếu như các bạn đang làm vườn rừng và các bạn xem qua video này và thấy được cái điều cần phải làm gấp trong mùa mưa này, thì hãy tiến hành nhanh chóng trước khi mùa nắng đến nha các bạn. Đây là những cái tư liệu rất là quý giá cho những bạn chuẩn bị làm vườn rừng, và cho cả những bạn đang làm mà chưa có nắm rõ được các nguyên tắc của nó, vẫn đang học tập, nghiên cứu và đang thực hiện. Thì cái series này sẽ là tư liệu rất là quý giá cho các bạn. Hy vọng là các bạn vui, và hẹn các bạn vào những vlog tiếp theo với những sai lầm khi mới bắt đầu vườn rừng, và phương pháp giải quyết nó. Phương Vườn Lãi Thật xin chào các bạn, rất vui vì chia sẻ với các bạn điều này. Chúc các bạn một ngày mới tràn đầy năng lượng, tràn đầy sức sống, tràn đầy niềm vui, tràn đầy phước hạnh. Xin chào các bạn.